Good morning, chào quý vị. Thank you for coming to our Medicine Master Buddha Dharma Assembly. Cảm ơn quý vị tới tham dự cái vía Dược sư Phật ngày hôm nay. It's a good thing it hasn't rained yet. May mắn chưa mưa. Otherwise, it would be inconvenient. Đỡ khổ lắm. The Medicine Master Buddha is one of the major Buddhas Dharma that the Shakyamuni Buddha brought to our world. Dược sư Phật là một cái pháp mà rất quan trọng của Phật Thích Ca Mâu Ni đem tới cái cõi Ta Bà này. Just like the other Buddhas, cũng giống như tất cả những cái vị Phật khác. Medicine Master Buddha, Đức Phật Dược sư thành Phật. He became a Buddha by practicing Mahayana, tu chánh pháp, thành mới đạt được Phật quả. And on his Bodhisattva path, trong cái đường Bồ Tát đạo đó, he made a lot of vows. Ngài lập rất là nhiều cái nguyện. And that's the part of the Mahayana practice. Cái sự khác biệt của cái đại thừa với tiểu thừa đó là cái đại thừa đó lập rất là nhiều nguyện khi mà tu. A huge difference in Mahayana versus Hinayana Buddhism is that in Mahayana we in a habit of making a lot of vows, lifetime after lifetime. Đời cứ lập nguyện hoài. And the bigger vows the better. Cái nguyện nó càng lớn chừng nào nó càng dễ thành Phật sớm chừng này. The bigger your vows, the quicker you become a Buddha. Okay, that's the secret. If you're afraid, say, let me make some vows that I can do. Nhiều người rất là thông minh, người ta nói là để tôi lập những cái nguyện mà tôi có thể làm được. If you like that, you probably will become an arhat, like the Hinayana. Thì cái vị làm như vậy thì cái vị trở thành nguyên thủy, một vị A-la-hán ở Bích Chi Phật như bên nguyên thủy như vậy. In Mahayana we very unreasonable. Bên đại thừa chúng ta rất là vô lý. We made vows that we cannot possibly realize. Chúng ta lập những cái đại nguyện mà không có thể thành tựu được. Okay, what it means is that lifetime after lifetime we come back and we try to get further along in our vows. Có nghĩa là đời kiếp chúng ta trở lại và cố gắng tiến bộ trong cái con đường mà thực hành những cái đại nguyện này. Similarly, we just doing the same thing that the other Buddhas have done ahead of us, before us. Chúng ta cái chuyện làm nó không khác gì là cái chuyện làm của tất cả các vị Phật, các vị Bồ Tát đã từng làm. In particular, Medicine Master Buddha nhất là vị Dược sư Phật. He became a Buddha because he made 12 great vows. Ngài thành Phật quả được tại vì nhờ trong cái đường Bồ Tát đạo đó đã lập được 12 cái đại nguyện, 12 great vows. And in every single vow, mỗi cái nguyện đó, he says, I vow that I will not become a Buddha unless this vow is fulfilled. Thì mỗi cái nguyện đó, Ngài nói là tôi nguyện rằng tôi sẽ không thành Phật trừ phi cái đại nguyện này của tôi đó nó thành tựu, tôi mới chịu thành Phật. So he says 12 of these great vows. So Ngài lập 12 cái đại nguyện này to accomplish Buddhahood, để mà thành Phật quả. And so he has these 12 great vows are relevant to us. Những cái đại nguyện này nó có liên quan tới chúng ta. Because these great vows are the vows that will help him create conditions to save living beings. Tại vì Ngài lập những cái nguyện này là tại vì trong cái đường Bồ Tát đạo Ngài quyết định là dùng những cái duyên này để mà cứu độ chúng sanh sau này. In particular, most of these vows are from his needs when he cultivated a Bodhisattva path. Những cái nguyện này là tại vì Ngài thấy được những cái nhu cầu này của Ngài
khi mà Ngài tu đường Bồ Tát Đạo. He realized that the people who came to support him in his practice, Ngài thấy rằng những cái chúng sanh mà đã từng tới giúp đỡ Ngài, phục vụ cho Ngài trong cái đường tu hành của Ngài đó, without the living being support and help, he could not possibly realize Buddhahood. Ngài thấy rằng, Ngài hiểu rằng là tại vì nhờ những chúng sanh đã tới giúp đỡ Ngài trong con đường tu hành của Ngài thì Ngài mới có thể có cơ hội thành Phật được. Okay. And he remembers that. So he says, because of these living beings, I vow that I will come back and save all these living beings. Vì biết ơn như vậy thì Ngài phát cái tâm là tôi lập những cái đại nguyện này để tôi về tôi trả ơn lại những người chúng sanh này. So among his vows, có những cái nguyện của Ngài, he is known to be the Buddha who has great affinity with the Saha world. Ngài đối với cái cõi của ta bà chúng ta có rất là đại duyên, because many of us, many of our ancestors and us have come and helped him out already. Có nghĩa là chúng ta có thể nói là mình hãnh diện là tổ tiên chúng ta cũng giống như là chúng ta những kiếp trước đã từng tới giúp Dược Sư Phật rồi. Okay, and không nhiều cũng ít. If you did help him out, if not a lot, still a little bit. And so he says, because of that, I vow that after I become a Buddha, I will vow that these 12 great vows will be there to support these living beings. Ngài mới nói những cái đại nguyện này giúp đỡ cho những chúng sanh. Primarily, these 12 great vows serve two functions for us. 12 đại nguyện nó có duyên với chúng ta ở chỗ hai cái phương diện quan trọng nhất. It's about quelling disasters and lengthening life. Là có thể nói tóm lại bằng hai cái phương diện là tiêu tai và diên thọ. Okay, meaning that if you practice his dharma, có nghĩa là nếu quý vị tin tưởng Ngài và tu hành cái pháp của Dược Sư Phật này, okay, then your disasters will be eradicated. Có nghĩa là những cái tai nạn quý vị sẽ được thoát được. Meaning that if you have major disasters coming your way, they will become lessened. Có nghĩa là nếu như quý vị gặp đại nạn tới, đại họa tới đó, thì những cái họa nó bớt. Okay. Or if the smaller disasters, calamities come your way, they will disappear. Hoặc là những cái tiểu họa nó tới thì những cái họa nó biến mất. So far so good. Okay. For example, one of the disasters you might have could be like an earthquake or a tsunami, natural disasters. Họa là sao? Những cái họa thiên tai, thiên nhiên, tai họa thiên nhiên như là bị động đất, bị sóng thần, or could be another thing of disaster that could happen to many of us. Cái họa mà thường có thể xảy ra cho chúng ta là it's called hẩn sự, có nghĩa là hoạn tử, nghĩa là mình chết bất đắc kỳ tử, chết sớm hơn trước khi mà chúng ta phải đáng lý mà đã chết. Usually we come to our world, this world with expected life, with a life expectancy of around this day and age on the average about 60 years. Thì trung bình bây giờ cái quả Ta Bà này, cái thời mạt Pháp này thì trung bình đó, chúng ta sống khoảng chừng 60 năm. Okay. And meaning in the US we live to be around 70, 80s, and in Iraq it's about 20 years old. 20 years. Thằng như bên Mỹ này, trung bình chúng ta sống 80 tuổi. Còn bên nước Iraq thì khoảng chừng 20 năm là chắc là chết rồi. Okay, so on average, the whole world, Saha world, our life expectancy nowadays is about 60 years. Thấy quả Ta Bà này trung bình khoảng chừng 60 năm thôi. Okay. Hạn như mà quý vị sống 60 năm là you have a lot of blessing. Nói cách khác, quý vị sống hơn 60 tuổi đó, là quý vị có nhiều phước lắm. Okay.
And part of it is probably Medicine Master Buddha blessings. Cái phước đó có thể là cái phước của Diệt Sư Phật. Okay, and so this accidental death, cái hoạn tử này, hưởng sự in Chinese, means that you'll be free from traffic death. Quý vị thoát những cái tai nạn xe cộ, or airplane crashes, train derailments, hoặc có thể bị tránh bị máy bay bị rớt, hoặc là xe lửa bị lật. Okay, all these accidental deaths you'll be spared. Những cái này quý vị sẽ thoát được. All right, that's another form of disaster. And furthermore, it's also lengthening life. Với phần khía cạnh khác là duyên thọ. Có nghĩa rằng là he heals all kinds of illness. Có nghĩa là cái ngài Diệt Sư Phật này có thể chữa tất cả các loại bệnh trên cái thế gian này. Okay, if you meet with him, nếu mà quý vị có duyên gặp được ngài Diệt Sư Phật, and you come and you request him to heal any kind of illness, you'll be gone just like that. Như quý vị gặp được Sư Phật mà quỳ xuống mà xin ngài cầu cứu chữa bệnh cho mình, thì cái bệnh mà quý vị cầu cứu đó, nó sẽ hết ngay lập tức. Isn't that cool? Immediately. That's what Buddhas do. Đức Phật làm được. We can't do that. We have to go to see doctors. Quý vị bây giờ chúng ta thì không có đủ cái phước, thành phải đi gặp bác sĩ. Okay. I remember the reason we are practicing the Medicine Master Buddha Dharma. Lý do mà chúng ta ngày hôm nay có cái pháp Dược sư này is because when I first started about 11 years ago, tại vì 11 năm trước khi thầy bắt đầu dạy, I didn't want to get involved in this thing because I didn't quite understand it. Thầy cũng không muốn dính líu về cái chuyện Dược Sư Phật, tại vì thầy không hiểu nhiều cái pháp này hết. I went to receive training in a Chinese temple, thầy tới cái chùa người Hoa để học cái pháp này, and they didn't explain much, họ không giảng gì hết. My Master Shen Hoa explained this Dharma in one explanation, one book. Ngài ân sư là ngài Tiên Hóa đó, chỉ giảng cái pháp Dược sư này trong một cuốn kinh Dược Sư Phật thôi. And I didn't say much. I didn't understand much. Thầy không hiểu gì nhiều cái đó hết. And nor did his disciples. Và những người đệ tử ngài không có hiểu nhiều, sự thật không hiểu nhiều. But according to Chinese tradition, when you're in trouble, you go to the temple and you request a Medicine Master Buddha tablet. Thường theo cái truyền thống người Trung Hoa đó, thì khi mà quý vị lâm nạn đó, hoặc bệnh hoạn đó, thì tới vào chùa thỉnh những cái Dược Sư Phật, pháp Dược Sư Phật để mà cầu cứu. Okay, so that's what they all did. So no one really understands anymore on what this Dharma is about. So this Dharma actually is disappearing. Thiệt ra vì vậy cái pháp Dược Sư Phật này càng ngày nó càng biến mất. Even very few Chinese temples understand or practice it anymore. Rất ít chùa người Hoa đó tu cái pháp này. The Vietnamese, where I in Vietnam, where I'm born, bên Việt Nam mình, they don't even have it. Cũng hoàn toàn gần như không có nữa luôn. Okay, they have something called cầu an, seeking peace and security. Bên Việt Nam mình cầu an là cầu được an toàn, được an lạc, chứ không có được cái pháp Dược Sư Phật. There's some temples who practice this Medicine Master Buddha Dharma. Chùa Việt Nam có một số chùa họ tu cái pháp Dược Sư Phật này, and they would recite a mantra and circumambulate around a Medicine Master Buddha lamp, rồi đi nhiễu xung quanh cái đèn Dược Sư, and they have some responses. Họ được một vài cảm ứng. But I talked to some of them, and no one really understands what this Dharma is about. Họ cũng ít người cũng hiểu về cái pháp này lắm. So anyway, I was teaching about 11 years ago. 11 năm trước thầy bắt đầu dạy.
as per my teacher's instruction. Tại Ngài Thiền Hoa sai đi dạy. And one day, one of my students, Chinese man, who was living in San Mateo. I was teaching in Los Angeles, Long Beach. Hồi đó thầy dạy ở cái thành phố Long Beach, và cái người học trò thầy thì nó bay xuống từ San Mateo, nó bay xuống học. And one day he came to me. Can you close the door a little bit so that it's not as noisy, please? Thank you. And so he flew down. He came to me and said his cousin was in New York. Nó là người anh em vậy đó, anh em cô bác vậy đó ở bên New York đó. He's severely depressed. Ông bị bệnh chán đời rất là trầm trọng. His mother killed herself. Mẹ ông á tự tử rồi. Okay, it's so severe she killed herself, and that runs in the whole family. Cả gia đình họ bị cái bệnh như vậy đó. And in this man's case, he's a programmer. Ông này ông làm programmer, and it's so severe that he had to be hospitalized. Ông phải vào nhà thương. And it was so severe that they had to go through electrical convulsion treatment, something ECT. Rồi phải dùng điện để mà giật ổng. And you go through 12 treatments like that, 12 times, bị giật 12 lần. Okay? Vào nằm trên đường xong lấy cái điện giật. It's very painful. Đau đớn dễ sợ, extremely painful. And Jack told me, he says, I heard about that. I can't stand it. Is there anything in Mahayana that can help my cousin? Okay, học trò thầy ông Jack ông mới tới hỏi thầy, bên Phật pháp quý vị đó ở Đại Thừa mình có cái gì mà giúp ông này được không? Giúp Philip được không? And so I said, of course, as a master medicine Buddha Dharma, đương nhiên có dược sư Phật. And he says, what is it? I said, I don't know much. Why don't you go to the DRBA and request a medicine master plaque from him? Thì nói thầy không biết gì nhiều về cái pháp đó thực với ông đó. Nhưng điều đây chúng tôi không có, thành ra ông nên tới chùa Vạn Phật á, để mà chùa Vạn Phật Thành, hệ thống Vạn Phật Thành mà thỉnh cái dược sư Phật cho ông Philip. And so he came to the DRBA temple, ông tới cái chùa Vạn Phật của chi nhánh Vạn Phật. He asked for it, and somehow they messed up. Tới nói sao họ đưa cái bài vị trật. I think they gave him something else. So I told him, no, come back and ask for that one, because only that one would help him. Mà tôi nói không được, cái pháp này không có hữu hiệu đâu, phải gặp cái pháp dược sư Phật mới được. And somehow they messed up. Họ cứ làm trật hoài. And see, that's what happens now. Even the Chinese temples, they only collect the money for these tablets, but they really don't know really what's going on. Sự thật là mấy cái chùa họ không biết gì về nhiều cái pháp này. So he came back and said, you know, I can't, I'm really, time is running out. Can you help? I said, okay, if you want, I help. Ông nói là bây giờ cấp bách quá, thầy phải giúp một tay đi. Cái chùa kia đó cứ làm bậy hoài. Okay, thầy giúp. So I started, this the first time I did a medicine master Buddha Dharma. Đó là lần đầu tiên thầy làm cái pháp dược sư Phật. And he called me within a few days. He says, mỗi vài ngày sau ông gọi thầy. He says, my cousin all of a sudden doesn't need to go to the ECT treatment anymore. Okay, thỉnh xong một cái thì gọi và ngồi trong một vài ngày thì ông gọi điện thoại báo cho thầy biết á, bỗng nhiên cái ông cousin ông không cần đi cái ECT nữa. Okay, and so he extended from a few months to a year, and ông kéo dài từ vài tháng, thử vài tháng tới một năm. And the cousin came out of the hospital and came back and was able to work again. Rồi ông cousin đó ông ra khỏi bệnh viện, xong trở về làm việc bình thường như thường. So that's when I knew that the medicine master, my first experience with medicine master Buddha Dharma, đó là cái duyên đầu tiên của thầy pháp dược sư Phật. And after that, a lot more people came. Rồi từ từ có nhiều người họ đồn nhau, họ rủ tới. And so I found that it really heals a lot of illness. Tôi cảm thấy trong cái kinh nghiệm thấy là thiệt sự nó giúp đỡ chữa bệnh rất là nhiều bệnh. From cancer to all kinds of illness, đủ thứ loại bệnh.
Okay, so it really works. Thiệt sự rất có hiệu nghiệm. Okay, the one thing I really like about Medicine Master Buddha Dharma, cái mà thầy rất là thích về cái pháp diệt sư Phật á, that's not available in all the Mahayana Dharma, mà không có những cái pháp đại thừa khác họ có, is that Medicine Master Buddha says he made a vow to, if you believe in him, he will provide, make sure that you are not lacking in anything you need. Thì có một cái nguyện của Ngài đó, Ngài nói rằng này, nếu như mà quý vị mà tin tưởng cái pháp của Ngài đó, thì những cái gì mà quý vị cần thiết trong cuộc sống này đó, quý vị sẽ không bao giờ thiếu thốn. You never be lacking in anything you need at all. Okay? Cái đó rất là quan trọng, right? Very important. Because so it translates into, for example, some people getting jobs. Như vì như vậy mà có những người ta kiếm việc đó, ta được cái việc. Okay. Some others have the things they want and they need. Có những người khác có những cái đạt được những nhu cầu mà họ cần có. In particular, my disciples forced it upon me. Nhất là mấy cái đệ tử xuất gia của thầy đó, my left home disciple forced upon me is that they wanted to generate blessings for them to continue to cultivate. Thật ra họ dùng cái pháp dược sư để họ tạo cái phước để họ tiếp tục tu. It takes a lot of blessings in order to continue to improve. Cái muốn tiến bộ đó phải cần rất nhiều phước. And to the point where some of them got the Medicine Master blessings and made it very hard for me to get rid of them. Có nhiều người có phước dược sư nhiều lớn quá là thầy đuổi họ cũng không được nữa. I tried, I couldn't. That's why you still see a lot of them around. And quý vị mới thấy còn nhiều người ở lại vì vậy đó. Okay. All right. Any question? Ai thắc mắc gì không? The one question that people often ask me, có cái câu hỏi mà nhiều người hỏi thầy, and I didn't know how to answer it years ago. Mấy năm trước thầy không hiểu sao trả lời cái này. And I asked about that same question to myself, and I couldn't find an answer. Thầy cũng thắc mắc chuyện đó mà không giải đáp được. I was asking myself, I said, why is that? We have one unit already. Why do we need Medicine Master Buddha? Thầy thắc mắc là tại sao mình niệm Quán Thế Âm Bồ Tát được rồi. We practice the hands and eyes. Chúng tôi đó tu thủ nhãn. And we practice meditation. Chúng tôi thiền. Why we need Medicine Master Buddha at all? Chúng tôi phải cần dược sư Phật để làm cái gì? Okay. For example, one year Bodhisattva that we did the Universal Door chapter this month, hoặc vài tuần trước chúng ta tụng cái phổ môn đó, cái chương phổ môn đó. Trong nó nói rằng cần cái gì Quán Thế Âm Bồ Tát tới giúp. If you need anything, one year Bodhisattva comes and helps you already. Why do you need Medicine Master Buddha at all? Chúng ta cần dược sư để làm cái gì? See, now we have the answer over here. She came here today for that particular reason. Cô dự tính tới đây để đóng góp cái đề tài này. Yes, please come on. Yeah. Nếu Đức theo cái nguyện thì các vị thi hành cái nguyện. Đức Quan Thế Âm nguyện tiêu tai diệt Phật. Nhưng mà còn ngài nguyện tất cả, xin đọc lại lời nguyện của ngài. Xin không có nói được nhiều. Đầu cuối lại khổ đà Phật tổ Quan Thế Âm cứu độ hồng trần, từ bi phổ tế lê dân muôn loài nhiều nỗi và âm đức nào. Xin đọc kẻ hàng ngày tín ngưỡng Đức Từ Hàng chẳng bỏ người nào. Mang nghe đến quay danh mất không nó có hàng tại thân. Thật ra Đức ngài nói rằng nếu mình cần dùng đau khổ hay là cái gì, năng cứu khổ nạn, năng cứu tâm tai, năng cứu quá nạn khổ, thì mình cần dùng khổ thì mình cầu ngài. Nhưng mà Đức Dược Sư thì nguyện
trong 12 lần niệm Phước Dược Sư, Ngài nói rằng muốn con trai cho con trai, muốn con gái con gái, cầu giàu sang được giàu sang, cầu quan lộc được quan lộc. Cái này mình muốn có được bình yên rồi mà mình muốn giàu sang. Mình đâu có xin Đức Quan Thế Âm cho mình giàu sang đâu, Ngài chỉ cứu khổ cứu nạn thôi. Nhưng mà Đức Dược Sư muốn giàu sang cho giàu sang. She has a very good argument. And go, hay quá. It's a good thing she came. Cô này. Muốn con cái được con cái. Muốn quan vị được quan vị. Làm quan rồi. Mà bây giờ tôi muốn lên làm chủ, làm lớn hơn nữa. Ngài cũng cho. Very good. Man, this lady is good. Cô này giỏi thiệt á. Mình đã có rồi, còn tham. Như vậy là Đức Dược Sư nguyện. Như vậy là bởi vì Đức Dược Sư nó là chúng sanh, muốn dẫn cho nó vô cái con đường tu, nó muốn phải chịu cho nó. Khi nó được rồi, cũng như đứa trẻ, nó muốn mình cho nó ăn bánh, cho mình dụ nó vô đường tu. Như vậy đó, cho nên muốn Ngài cho, và Ngài cho như vậy, mình thấy như vậy thì mình mới theo Ngài. Ngài dẫn mình vô đường tu. Oh, very good. This woman is good. Tính có những chuyện, nó bởi vì hồi trước chùa mới qua, tính không dám nói tên, nhưng mà đều tính lúc giúp chùa, nhờ con cái nó tiếp chứ còn mình làm tiếp không kịp. Con gái tính nó đi làm việc, nó nói thôi con không có cầu Đức Quan Thế Âm tại vì con có đủ rồi, bây giờ con muốn lên chức cho cao. Như vậy đó thì bây giờ con làm con lên chức rồi, mà bây giờ con muốn lương lên cho cao nữa. Chứ còn ở đó là họ cho đến như là city hay là county state, mình tới cái top level thì mình tới lương đó thôi, không có lên nữa. Nhưng mà giờ con muốn lên nữa, con xin Đức Dược Sư, Đức Dược Sư cho nó thành ra khi nó đủ số để hưởng cái quyền lợi, hưởng cái benefit ở county city state rồi thì nó làm state, thì nó muốn cao nữa, Đức Dược Sư cho nó qua nó dạy bên county, thành ra được cao hơn và được hưởng cái benefit tiền hữu trí của bên state và nó được cao state, thêm cái benefit bên kia nữa. Tức là muốn cái gì cao mình thấy không còn được, thử đi thì Đức Ngài phải cho. Cho nên nó hỏi cái con được đưa ra là có hình Đức Dược Sư. Cho cái con thì con nói thôi mẹ già rồi mẹ xin về Đức Di Đà chứ mẹ không có hát quanh hết nữa. Dược Sư có về được không? Dạ thưa Đức Di Đà nguyện cứu giảng sanh, nhưng mà Đức Dược Sư nguyện muốn cái gì cho mình cái đấy rồi dẫn mình về được tu, tùy cái nguyện của các vị mà các vị thi hành cho mẹ. I'm checking her out and see how much she knows. She really knows. Các ngài cũng như Phật, Bồ Tát, Thánh Tiên đều có cái nguyện và mình thi hành theo tốt nguyện là được liền. Nhưng bây giờ mình được tất cả rồi mà bây giờ mình muốn thêm nữa, Đức Dược Sư cũng cho. Cái đó là sự khác biệt giữa Dược Sư và Đức Quan Thế Âm. So she says, oh, giỏi quá. Very good. Oh, very nice. Okay, translation. Nói nhiều quá không nhớ, nói nhiều quá. She said a lot of stuff. Cô nói rất nhiều, rất là sâu xa. There's lots of good stuff that she gave. Basically, she says that if you Guan Yin is a great resource in terms of when you're in trouble, when you're in pain, you ask for her, and she'll come and help you out. That's her great vow, out of compassion. But in Medicine Master Buddha, you can get a lot of stuff that Guan Yin does not provide. Namely, she says that you want a boy or girl, you get a boy or girl. And Guan Yin doesn't have it, which is not correct. Guan Yin also you can ask for children. Sự thật là bên Quán Thế Bồ Tát cũng cầu con cũng được, con trai con gái cầu cũng được. Okay. In fact, if she says, for example, if you want a promotion, you can pray to Medicine Master Buddha, and you get a promotion, and that's what happened to her daughter. That is correct. Quý vị mà cầu được thăng quan tiến chức, được tiền, được bạc, được của cải, thì Dược Sư Phật cũng có thể giúp quý vị được. You can get it too. Okay. In fact, Guan Yin can also do that. Thì ra cái pháp Quán Thế Bồ Tát cũng được luôn nữa. Cũng được luôn. It's the same exact thing.
Quý vị cũng muốn thăng, muốn được tiền, Quán Thế Bồ Tát cũng ra rất nhiều tiền. Quý vị muốn được thăng quan tiến chức, tu Quán Thế Bồ Tát cũng thăng quan tiến chức luôn. It's also true that in One Yin you can also get promotions and material things as well. Okay, so actually, and then I ask her, what about rebirth? She says, for me at my age, all I care about is rebirth, so I need to go to Amitabha Buddha. And so I asked, what about Medicine Master Buddha? Can he help you? He says, no, but I have Amitabha Buddha already. I don't need him. Thầy diễn tả thêm tí là thầy hỏi tới cô Dì Tín, hỏi bài cô Dì Tín là tại cô nói là cô lớn tuổi là cô muốn đi Tây Phương Cực Lạc thôi, cô chỉ nguyện một chuyện đó thôi. Thì thầy hỏi vậy Dược Sư Phật có đi được không? Cô nói không được, đâu cần đâu, có ai Đà Phật rồi cần gì nữa. Cái đó không đúng, cái đó is incorrect as well, because it turns out Medicine Master Buddha, if you practice it, you will get blessings to go to any Buddha land you want. Cái pháp Dược Sư tuyệt vời lắm. Cái vì mà tu pháp Dược Sư đó, có tạo những cái phước báo để quý vị có thể vãng sanh bất cứ cái Phật độ nào, cái tịnh độ nào quý vị muốn đều được hết. You are all able to go there. Okay? Any Pure Land you want, bất cứ cái tịnh độ, cõi tịnh độ nào quý vị muốn đi đều có thể tới được hết. There are many Pure Lands in the universe. Có rất nhiều cái tịnh độ trong cái pháp giới này. And so you can make it to any Pure Land. You are better off. Quý vị tới bất cứ cái tịnh độ nào quý vị sẽ sung sướng. Okay? Đời kiếp. You never know suffering again. Quý vị không bao giờ khổ nữa đâu. However, to go to the Pure Land is very difficult. Nhưng đều muốn vãng sanh một cái cõi tịnh độ nó rất là khó. And it turns out of all the Pure Lands available, và tất cả những cái cõi tịnh độ trên trong cái pháp giới này, as far as the Saha world residents are concerned, đối với những cái chúng sanh ở cõi ta bà này chúng ta đó, is easiest one is go to Amitabha's Pure Land. Và cái mà cõi tịnh độ mà chúng ta dễ tới nhất á, có duyên nhất mà dễ tới nhất á, là với Ngài A Di Đà Phật. That's why we all are advised to go to Western Bliss Pure Land for that reason. Vì vậy thì các Phật Bồ Tát, các tổ sư mới khuyên chúng ta là nên hướng tâm về A Di Đà vì vậy đó. In fact, if you practice Medicine Master Buddha, you can also be born to Amitabha's Pure Land or Medicine Master Buddha's Pure Land as well. Quý vị tu cái pháp Dược Sư Phật thì Dược Sư Phật nói lúc mà quý vị chết rồi, quý vị muốn đi về cái A Di Đà, cái phước này cũng giúp quý vị đi được luôn nữa. So it's very, very good. Okay? So in fact, you look closely to the Dharma, it's confusing because there's really not much difference between Medicine Master Buddha or One Yin Dharma Door or even Shakyamuni Buddha. Đừng có nói gì nói là Dược Sư Phật mà cái riêng quý vị nhìn cái phước báo của pháp Dược Sư, pháp Quán Thế Bồ Tát, hoặc ngay bên Phật Thích Ca cũng có tất cả những cái phước này. We have all these blessings. And why did Shakyamuni Buddha teach about Medicine Master Buddha? Bởi vậy ta hỏi cái vị vấn đề vẫn chưa giải quyết xong, để biết là có đại khái là những cái phước, có tất cả phước nào cũng có hết đó. Okay? Thì tại sao Phật Thích Ca Mâu Ni dạy pháp Dược Sư để làm cái gì? It's confusing. And that's why disappearing. Vì người ta không hiểu cái pháp Dược Sư mới biến mất từ từ vì vậy đó. Because they think that, what's the point? Okay? I recite One Yin every day. I practice the hands and eyes, Dharma door every day. We practice the One Yin Dharma, a lot of One Yin Dharmas every day. So why do we need Medicine Master Buddha at all? Những cái chùa, cái pháp ngày, cái dòng của Ngài Thiên Hóa đó, thì chúng tôi chuyên tu cái pháp Quán Thế Bồ Tát. Thì đâu có cần pháp Dược Sư đâu. Okay? And it's not surprisingly, Medicine Master Buddha Dharma is disappearing in this day and age. Bởi vậy, cái thời mạt pháp này, cái pháp Dược Sư nó bị biến mất từ từ. Okay?
Because people don't get it, tại vì người ta không hiểu cái pháp để làm cái gì. Yes, sir. Besides reciting the mantra, what dharma is there? I read the sutra and explanation 4 or 5 times. Yeah. I didn't find anything. There's Medicine Master Buddha repentance. It's very limited nowadays. Okay. Ngoài ra cái Dược sư thần chú với là niệm Dược sư hồng danh Dược sư Phật, còn có cái pháp Dược sư sám nữa. It's very good. The Medicine Master Buddha repentance, we've been preparing for it for 2 years now. We're still not done yet. Okay. Chúng tôi đang soạn làm cái Dược sư sám, nó rất là tốt. Okay. Anyway, so what's the answer? Sao quý vị thấy không? Lý do tại sao có Dược sư Phật là làm gì? She's still not done yet. Cô gì Tín có ý kiến? Bởi vì mình là chúng sanh, thành ra mình còn cái định tham, mà mình tham tiền, thì mình cầu quan Thế Âm thì mình chỉ đang cốt trộ khổ nạn, đang cốt tam tai, đang cốt quá nạn khổ. Còn cái đằng này Đức Dược sư cầu quan vị được quan vị, cầu giàu sang được giàu sang. Thì con có quan vị rồi, con có giàu sang rồi, nhưng mà con muốn hơn nữa. Con đâu có tai nạn để cầu Đức Quan Thế Âm, thành ra con mới cầu Đức Dược sư. She says that Medicine Master Buddha is perfect for greedy people like us. Những người tham lam chúng ta rất là thích hợp cái pháp Dược sư. Phải không cô Diệu Tín? He says because that, the Buddha knows that we are greedy. That's the way we are, and therefore he says, okay, if you're greedy, I allow you to be greedy. I help you greed. Nên Dược sư Phật giúp chúng ta tham lam cũng không sao hết. It turns out it's true to a certain extent. Cái đó đúng. Nhưng điều Quán Thế Bồ Tát cũng rất là thông cảm chúng ta nữa. She also understands we're very greedy as well. Quán Thế Bồ Tát cũng biết chúng ta rất là tham lam. And therefore she also allows us to get promotions as well. Thành tu cái pháp Quan Âm Bồ Tát cũng có thể thăng chức nữa, cũng có thể giàu, cũng có thể sang nữa. You can also become rich. You can also get promotions as well. In fact, I used the One Year Dharma to get more money, and it worked. Chẳng hạn như cá nhân thầy khi mà thầy cần tiền, thầy dùng cái pháp Quan Âm một cái là có tiền ngay lập tức. It's true. You do the One Year Dharma, you want money, you get money. You know, knowing full well you're being greedy, it still works. Mặc dù cái tâm mình biết mình tham lam đó, okay, mà nó vẫn hiệu quả như thường. Okay, all right. Anyone else? Back here. Yeah. Phật có dạy là trong cái vấn đề tham sân si thì không có nên tham, mà nói là Đức Dược sư để chúng ta là tham. Nếu mà được có tiền, xin có tiền nữa thì Đức Dược sư cho tiền nữa, thì gì có trái với cái đạo lý của Phật là tránh tham sân si không? He says, he begs to disagree. He says, in Buddhism, it's to teach you not to reduce our greed, to eliminate our greed. So if you say the Medicine Master Buddha Dharma encourages us to be more greedy, and isn't that against the principles of the proper Dharma? Okay? She has an answer. Có gì thêm con? Tham sân si, cái gì nó cũng có mặt trái và mặt phải. Cái tham mà ở trên dạng mình phải theo giới, còn bỏ tham sân si mà nghe tiếng, cái đó là tham cái phải, tham cái sai. Còn đằng này mình tham trong cái phải. Như thầy xin có tiền, con tham cho thầy có tiền để thầy làm cứu độ chúng sanh, chứ đâu phải để thầy có cái thân thầy đâu. Nếu mà thầy tham cái đó, không nữa, nếu mà thầy lấy cái đó tham là cái ăn cắp của người ta, hay là làm cho người ta khổ, thì Đức Quan Thế Âm không cho. Chứ thầy tham cho cái phải, thì Đức Quan Thế Âm cho, chứ người là chúng sanh mà mình muốn cứu độ chúng sanh là phải nhờ cái trợ lực của các Phật Thánh Tiên chứ. Thành ra cái tham này đó là tham trong cái phải. Như chúng ta đây ai cũng tham cái gì? Tham tu hành để được giải thoát. Thì nó cũng có cái tham gì? Cũng thêm là tham. Đó là vậy. Còn sở dĩ thầy nói rằng tu ở trên dạng Phật thành, chúng tôi tu theo pháp Đức Quan Thế Âm là bởi vì thầy đi cao, thầy muốn cứu độ, cứu phá nạn khổ, năng cứu chúng sanh, năng cứu phá nạn khổ. Còn như con đây, con ham tu, con của con ham
Đức Luật Sư, ham khảo Đức Luật Sư là bởi vì nó ham cho cá nhân nó, mà nó ham cho cái phải, chứ nó đâu có lấy của người ta để là tham ăn cắp. Đó, nó cũng có giật cái tình yêu của ai, đó, rồi nó cũng không có dành ăn với ai. Tham cái này là mình tham cho mình mà tham cho cái phải. Thì như đứa rất nhỏ, nếu mình cho nó một cục kẹo là có lỗi sao? Mình muốn cho nó có một chút vui để mình dẫn nó vào con đường phải. Cái đó là cái phương tiện để cứu thôi. Cái đó là một cái hành động để những người theo cái giới tâm chân mà dùng ngọt ngào để dùng mình. So she says that basically it's an expedient that to like giving candies to the kids so that they pacify and then they are more obedient. Cô nói vài cái là một cái phương tiện để giúp người ta phát cái tâm tin tưởng và tiếp tục tu. That is correct, cái đó đúng. Cái đó chỉ là cái phương tiện thôi. It's true that medicine matter Buddha Dharma can be used as an expedient to help a living being. Thiệt ra đúng là cái pháp đó có thể dùng rất nhiều cái phương tiện để giúp đỡ chúng sanh thoát khổ, thoát nạn và tin tưởng, phát cái lòng tin mà tu hành. That is correct. But what she says that you're greedy for the right thing. Like when I said I was greedy for money, I got money because I wanted to help people. It's not quite true. Và đó nó cũng không có đúng lắm. Tại trước thầy tham tiền, chỉ tham tiền, cái thói tham tiền thôi, chứ không có muốn giúp gì ai hết đó. Okay, I on the way as I started practicing, I wanted a big temple. I wanted a lot of money because money is power. A big temple is fame. Đó thầy cái đường tu hành, cái biết cái pháp Dược sư là có thể tạo được cái danh, tạo được cái lời. Thành thích tu tại mình tham, cái đó thiệt sự tham chứ không phải là muốn giúp người ta đâu. Okay. So now I admit to you that it's kind of embarrassing. Bởi những cái thấy những nhìn lại quá khứ thấy mắc cỡ, mình tham lam mà cũng cuối cùng may không được gì hết, nhưng thôi mắc cỡ. It's a good thing I didn't get much money or fame, otherwise I'd be in big trouble. Anyway, để thầy nói sơ xong thầy giảng về cái chuyện tham sân si. Okay. The gentleman's point is well taken. Bác nói rất là đúng. Tu là bớt cái lòng tham, đâu phải cái pháp, những cái pháp đâu có pháp nào mà khiến ta khuyến khích chúng ta tham đâu. Okay. In the spirit of that, Yutin is correct. These dharmas are basically expedience. Trong cái tinh thần đó, thì cái pháp này chỉ là những cái phương tiện thôi, là để giúp đỡ chúng ta. Quan trọng nhất là phát cái lòng tin. Most important is for you to bring forth the faith. Okay, faith in what? Tin cái gì? Có ai biết không? Yeah, now a second question. What faith in what? Faith in money? Tin tiền, huh? The reason you have all these various tools, various dharmas, có những cái pháp như vậy để quý vị được cái mình muốn, được lợi cho mình. All these dharmas fundamentally are designed to help you get gains. Những bất cứ cái pháp này, Quán Âm hoặc là pháp Dược sư, đều đem lợi cho chúng ta. Yes or no? You practice all these because it's beneficial to you. Thành thật cái vị nói, khoan nói chuyện lý thuyết gì hết, lý tưởng gì hết. Mình tu là nó có lợi mình mới tu, đúng không? Yes, you meditate because it's good for you. You come here today because it's very good for you. Ngày nay cái vị tới đây á, là cái vị tham dự cái pháp hội này nó rất có đại lợi cho quý vị. Okay, that's a simple fact. We practice it because it's very beneficial. Okay, and the more you understand, the more benefits you want to get. Càng tu càng hiểu thêm cái càng muốn nhiều hơn nữa. Okay, so this is what is natural. Cái chuyện rất là tự nhiên. Okay, and so, but if you're not careful, this greed can be very bad.
Mà nếu như quý vị không cẩn thận, cái lòng tham nó rất là nguy hiểm. Như bác nói, tinh thần bác nói, if you don't practice properly, you just follow this reed here, you will get in trouble. Ok? Quý vị không cẩn thận á, theo chạy đeo đuổi cái lòng tham này sẽ đi lạc đường. So that's where faith comes in. Cái đó bởi cái lòng tin nó quan trọng. Faith in what? Faith in the guidance of your teacher. Lòng tin ở cái sự hướng dẫn của ông thầy của mình. Just I have total faith in the guidance of my master. Như thầy hoàn toàn tin tưởng cái lời dạy của Ngài Tiến Hóa. 100% for the last over 2 decades. Okay, I totally found out whatever he taught me is all correct, it's all good for me. Hơn 20 năm qua đó, thầy khám phá rằng tất cả những lời gì mà Ngài Tiến Hóa dạy cho thầy đều có lợi cho thầy hết. It's all beneficial for me. So it's to my benefit to keep on listening his advices, to have faith in him. Thành ra vì vậy thầy cái lòng tin thầy cứ tiếp tục tin hoài, tại vì nó càng tin là càng có lợi. The more faith you have, the more benefits you get. And so the Mahayana have so many dharmas that bring you so many different types of benefits. Bởi cái Đại Thừa chúng ta rất là tuyệt vời, nó rất có nhiều pháp để giúp đỡ chúng ta được nhiều cái lợi, đủ loại lợi khác nhau hết. Okay? So yes, it's greedy. Có lòng tham ở trong đó. However, it's okay to be greedy to get more help from your teacher. Cái lòng tham mà muốn được giúp đỡ thêm, ông thầy giúp đỡ thêm được cái tiến bộ là cái lòng tham rất là tốt. It's a very good thing. It's a necessary part of cultivation. Những cái người chưa tu đó cứ nói là tham sân si vẫn chưa hiểu cái đường tu, cái phương pháp tu ra sao. You need to use greed in your cultivation. Tu hành đó phải có tham. A very important greed is critical in order for you to become a Buddha. Một cái lòng tham rất quan trọng để khiến quý vị thành Phật. Là cái gì quý vị không? You know what that is? Even Bodhisattvas are greedy for this. Ngay Bồ Tát cũng có cái lòng tham này. What is it? What? Honesty. No, you don't need to be greedy for honesty. There's no need for greed for that. Lòng thành thật. Tôi nghĩ không cần tham cái thành thật. It's better not to be greedy for honesty, trust me. What are Bodhisattvas greedy for? Quý vị biết Bồ Tát tham cái gì không? Absolutely. Bodhisattva have many greeds. Bồ Tát thì ra tham lam dễ sợ lắm. It's embarrassing. Mắc cỡ dễ sợ. Bodhisattvas are greedy to save all the living beings. Bồ Tát muốn tham lam cứu tất cả chúng sanh. All living beings. You know, they save a lot of living beings. Say, this is not enough. I want to save more and more and more. Cứu ngày hôm nay cứu chưa đủ, ngày muốn cứu nhiều hơn nữa, rồi cứu đủ loài hơn nữa. Okay, cứu ruồi, cứu muỗi. You have to save for mosquitoes. You want to suck your blood. You know? Nó hút máu mình phải cứu đó nữa. Okay, so they're greedy like heck. Bởi Bồ Tát tham dễ sợ. What else are they greedy for? Còn tham gì nữa? They're greedy for learning. Tham học. Tham học dễ sợ lắm. They're even more greedy than the intellectual. Tham học hơn là mấy cái ông giáo sư đại học nữa luôn nữa. They want to learn all there is to learn. Muốn học tất cả những cái gì mà họ học được, họ muốn học hết. Whether it's medicine, whether it's engineering, học làm bác sĩ, học làm kỹ sư, học làm toán học, they want to be a astronomer, they want to learn all kinds of dharma doors. Học bất cứ pháp môn nào đều cũng học hết. Tham dễ sợ, tham vô đáy. Truly, it's so greedy. Okay? So Bodhisattvas actually are so greedy. Thiệt ra Bồ Tát rất là tham lam. Okay?
And that's necessary, as I said, cái lòng tham rất quan trọng. Because it enables you to, cái lòng tham đó nó quan trọng vì sao? Vì it enables you to progress further along, to get closer to Buddhahood. Cái lòng tham rất quan trọng vì nó khiến cái vị tới gần Phật quả hơn, giúp cái vị tiến bộ. It's critical. And when you get closer, khi vị mình sắp tới Phật rồi, now you know what happens. This is a theory, cái này lý thuyết thầy nói thôi. I don't know, because I'm no Buddha. Cái này thầy nói cái vị biết, nghe phải nghe một cách thông minh, đừng nghe một cách mù quáng. You listen to me, use your brains. I'm known to exaggerate and lie. Thầy nổi tiếng là vừa chuyên môn là vừa xuyên tạc, vừa nói láo, mà còn khoác lác nữa. Okay, ask my disciples, they know me too well. Mấy đứa này, mấy ông thầy, mấy cô biết thầy biết. Okay, I'm no Buddha, but I imagine that the Bodhisattvas may be very greedy. Thầy không phải là Phật, nhưng thầy tin rằng Bồ Tát có lòng tham đó mới tiến bộ được. Mà khi tới gần Phật quả, something naturally happens. Lúc đó tự động có chuyện rất tự nhiên xảy ra. You know what happens? Yes. How? Tự nhiên mất lòng nó biến mất. Why does the greed disappear? Why? Có ai biết không? Yes, sir. I said, so many blessings. That's why. That's one way. Phước nhiều quá, tự nhiên lòng tham nó biến mất. That's correct. You have so many blessings that naturally greed disappears. You have so much already. You don't need to be greedy anymore. Is it clear? Lúc cái vị giàu quá, đâu có tham gì nữa. Đúng không? None of you is that rich yet. That's why you don't know what I'm talking about. Cái vị đồ bần của ông thành hiểu cái ý của thầy nói. Chừng nào cái vị giàu đồ mà gì đâu tiền, don't give me any more money. I have too much money. Tiền nhiều quá rồi, just please no more. Okay? Okay? So that's true. One natural thing happens is that when you're so blessed, your greed disappears. Nó hay dễ sợ lắm. Mình phước báo nhiều quá đó, bỗng nhiên cái lòng tham nó biến mất. Naturally, by itself. And what's another way? Cách khác là gì? Yes, that's another way. What's another way? See, I don't know. So I'm thinking as I'm talking. Thầy đâu có biết đâu, thầy chỉ chế ra thôi. Okay, don't believe me. I'm telling you. Okay, use your brains. Nghe thông minh, đừng nghe một cách mù quáng. Okay, what's another way? Yes. Service to others. No. Giúp đỡ người khác. One way you don't know. Các cái việc không biết. You're so greedy at that point. Lúc cái bị tham đó. And when you are about to become a Buddha, sắp thành Phật, you know what happens? Chuyện gì xảy ra biết không? Buddha appears. Phật hiện ra. He says, stop it, idiot. Don't be so greedy. Lúc đó Đức Phật hiện ra nói sao mà con ngu dữ vậy? Sao mà tham lam quá vậy? And when the Buddha appears at that time, when he talks to you, and naturally you drop the greed immediately. Lúc đó Đức Phật hiện ra một cái, đúng lúc đó hiện ra một cái là nói một cái là cái lòng tham mình nó biến mất ngay lập tức. So you receive help from the Buddha. Nói cách khác, Phật giúp chúng ta bỏ cái lòng tham đó. He says, you save enough living beings. You hear? Phật nói, con cứu đủ chúng sanh rồi. Ok, đừng có tham nữa. Does it make sense? I think that's what's going to happen. Tôi nghĩ cho nó xảy ra như vậy. Okay, it still remains. Today we're running out of time. Ngày hôm nay sắp hết thì giờ rồi. Okay, so I need to wrap it up. Thầy muốn kết thúc. And it's very lively discussion. Ngày hôm nay cảm ơn quý vị đã tham dự bàn những cái đề tài này. It is true. There's some things that Medicine Master Buddha has that other dharmas do not. Thật sự có những cái pháp mà Dược sư Phật có mà bên pháp khác không có. For example, one very important one is it will restore your precept substance. Một cái rất quan trọng cho người tu hành, người tu đó là nó làm cái vị hồi phục lại cái giới thể của mình.
So when you break precepts, you use the Medicine Master Buddha Dharma, you can restore your precept substance. Anyway, it's way too much for you. Cái này nó nhiều hơn cái việc. This is way a lot more details than you care to know. Cái vị chắc không hiểu như chuyện này. The one thing I can share with you, cái mà thầy hiểu, I understood recently, out of necessity, out of comparison. Lúc sau này thầy mới hiểu. Thầy muốn chia sẻ cùng quý vị. You know, when you call Kuan Yin, quý vị biết không, khi quý vị cầu Quán Thế Âm Bồ Tát, because you're in trouble, là tại vì quý vị biết mình lâm nạn. Yes? You say, I'm suffering, please Kuan Yin help me. Okay? Quý vị ở lúc mà khổ đó, đang khổ sở, đau đớn thì quý vị cầu cứu Quan Âm thì Ngài sẽ tới. And it's not just Kuan Yin, it turns out. And you can also call for Earthstore Bodhisattva. Cái gì cầu cứu Địa Tạng Bồ Tát cũng được cứu nữa. Okay? You can ask one Earthstore Bodhisattva. You can ask Great Strength Bodhisattva. Cầu cứu Ngài Đại Thế Chí Bồ Tát cũng được cứu nữa. Okay? What matters is that whoever that you accustomed to thinking when you're in trouble, and you ask, you receive help. You're sincere enough. Chứ thật á, khi quý vị mà khổ đó, mà cầu cứu á, lúc cái quan trọng nhất á, là quý vị cần cái lòng thành tâm thôi. Okay? All the Bodhisattvas will help you. All the Buddhas will help you. Phật Bồ Tát ai cũng có thể giúp quý vị hết á. Okay? You don't need to discriminate. Thực ra không cần phải phân biệt. However, the difference between the Medicine Master Buddha Dharma and the other dharmas is this. Để cái sự đặc sắc của Pháp Diệt Sư Phật với những Pháp khác ở chỗ này, thưa quý vị. Medicine Master Buddha takes care of your needs whether you are aware of it or not. Cái Dược Sư, Pháp Dược Sư đó là giải quyết những cái nhu cầu quý vị mà quý vị biết hay không biết cũng không cần quan trọng. Tự động nó giải quyết. It's automatically taken care of for you. For example, if you are sick, okay, it's way before the symptoms occur, way before the doctors diagnoses it, okay. The Medicine Master Buddha Dharma will eliminate that for you. Như quý vị bị bệnh, mà trước khi mà cái triệu chứng nó hiện ra, hoặc bác sĩ nó biết được, hoặc quý vị biết được, thì cái Pháp Diệt Sư Phật nó tự động nó giải quyết cho quý vị. Không cần biết rồi. You don't even need to know what it is. Isn't that cool? I know that. No, he's not the same. He's back there. Who is that Bodhisattva there? Oh, that Bodhisattva is Great Strength, and this is Kuan Yin. I know that's Kuan Yin. Yeah, and that's Great Strength. Great Strength? Oh yeah, he's a problem solver. Okay, he's quietly resolves problems behind the scenes. Thành quý vị thấy không? Cái Pháp Dược Sư nó tuyệt vời ở chỗ là theo cái đại nguyện của Ngài, các con cần cái gì đó ta sẽ giải quyết cho con, mà các con không cần biết là cái gì đó luôn. Thành ra hàng như nói về cái bệnh đó, là rất nổi tiếng, là tại vì có những cái bệnh trong người chúng ta có đó mà chưa biết là tự động nó giải quyết hết. So for example, in particular, we have a lot of illness in our bodies, and the Medicine Master Buddha will resolve those issues before we even know it, one after another. Hết bệnh này tới bệnh khác, giải quyết hết từ từ. Okay? That's why. That's the difference. Cái khác biệt lớn nhất ở chỗ đó là giải quyết những cái vấn đề, những nhu cầu chúng ta không cần cầu, không cần xin. You don't even need to ask for help. He helps you automatically. That's the difference. That's the biggest difference. Cái đó là cái đặc biệt nhất. Okay? Hinayana doesn't have it. Nguyên Thủy không có cái pháp này. Isn't that nice? I assure you, I haven't read this anywhere else. Cái thầy không đọc cái chỗ nào that explains it, Medicine Master Buddha this way, Dharma this way. Không có chỗ nào mà giảng như vậy. Ngay Ngài Tân Hoa cũng không giảng như vậy. I found out because of your experiences. Thầy khám phá ra cái chuyện này tại vì cái kinh nghiệm của quý vị đó cho thầy thấy như vậy.
experienced the last 11 years. 11 năm qua thầy thấy những chuyện xảy ra như vậy. I saw it happening. Isn't that wonderful? All right? That's why we're practicing it, and I'm hoping that this Dharma, more people take advantage. It's the wonderful Dharma. Thầy hy vọng là cái pháp dược sư này càng ngày càng nhiều người tin hơn và tu hành hơn, because it does wonders for you. Tại vì nó rất có lợi cho quý vị. Hugely, tremendously beneficial for you. Nó rất là tốt cho quý vị. Okay, and I'm hoping that this Dharma is revived so that it can benefit even more people. And thầy hy vọng là chúng ta mọi người chúng ta đó có cái duyên để một cái pháp này để giúp cái pháp này nó phục hồi lại, để giúp đỡ nhiều chúng sanh hơn. Okay, because unfortunately it's disappearing in the Chinese and it's virtually gone in the Vietnamese Buddhism. Bên Phật giáo Việt Nam là gần như là biến mất rồi. Còn bên Tàu đang biến mất từ từ. Okay? All right. Thank you. And let's take a short break and come back and do the lunch offering. Xin lỗi hơi trễ một tí. Chúng ta nghỉ một vài phút xong trở về lại cúng ngọ. All right.